Tiền tệ chính là mạch máu, là thứ vũ khí lợi hại nhất thời bình. Và nhìn vào cuốn sổ nợ của một quốc gia, cụ thể ở đây là người hàng xóm Campuchia, chúng ta sẽ đọc vị được chính xác ai đang cầm trịch cuộc chơi, ai đang đóng vai trò kiến tạo và đại cục của khu vực đang xoay chuyển ra sao. Câu hỏi đầu tiên mà rất nhiều người đang tò mò chắc chắn là rốt cuộc thì Campuchia đang nợ Việt Nam bao nhiêu tiền? Khi lật cuốn sổ nợ ở Phnom Penh tính đến thời điểm cuối năm 2025, con số ghi nhận được thực sự gây sốc, chỉ bằng 1-2 ngôi biệt thự ở Việt Nam mà thôi. Con số ghi nhận được là 6,25 triệu đô la Mỹ. Lần đầu tiên nghe đến con số này, thú thật là nhiều người sẽ phải khựng lại một nhịp. Trong một thế giới mà người ta mở miệng nói đến chuyện tỷ đô thì hơn 6 triệu đô la Mỹ quả thực là một con số nhỏ bé đến mức khó tin. Để dễ hình dung, số tiền này chỉ ngang ngửa giá trị chuyển nhượng của một cầu thủ hạng trung ở châu Âu, thậm chí là một cầu thủ rất trẻ tại châu Âu, hoặc chưa bằng doanh thu một tháng của một doanh nghiệp bất động sản ngay tại Việt Nam. Xếp hạng trên bình diện quốc tế, khoản nợ này đưa Việt Nam đứng ở vị trí thứ 7 trong danh sách những chủ nợ song phương của Campuchia. Nhưng tại sao Campuchia lại nợ Việt Nam ít như vậy? Tưởng là Việt Nam đầu tư rất nhiều vào Campuchia cơ mà. Một nước sát vách có mối quan hệ gắn bó mật thiết về mọi mặt như Việt Nam lại chỉ cho Campuchia vay một khoản tiền mang tính tượng trưng như vậy ư? Thực ra thì câu trả lời nằm ở chiến lược tiếp cận dòng vốn. Suốt hàng chục năm qua, cách chúng ta làm ăn với Campuchia không đi theo con đường nhà nước rót những gói tín dụng khổng lồ cho chính phủ nước bạn vay mượn. Thay vào đó, chúng ta chơi bài tấn công tổng lực bằng dòng vốn đầu tư trực tiếp. Tức là ở đây, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ xách vali tiền, vác công nghệ và con người sang nước bạn để mở cõi. Hàng loạt những ông lớn của nước ta đã bám rễ sâu tại Campuchia. Từ viễn thông phủ sóng đến hang cùng ngõ hẻm, đến hàng chục nghìn hecta cao su bạt ngàn, hay các dự án nông nghiệp công nghệ cao, ngân hàng và hàng không. Ví dụ như viễn thông, cứ nhìn cách Viettel với mạng Medphone kéo cáp quang, phủ sóng từ thành phố lớn đến tận những vùng nông thôn hẻo lánh nhất là thấy. Hay trong nông nghiệp, những tập đoàn cao su hay nông nghiệp công nghệ cao của chúng ta cũng đã đổ hàng tỷ đô để biến những mảnh đất của Campuchia thành những nông trường bạt ngàn, trực tiếp tạo ra công ăn việc làm cho hàng chục ngàn người dân bản địa. Rồi cả các ngân hàng thương mại nhà mình cũng sang tận nơi lập chi nhánh để bơm vốn, hay việc chúng ta hỗ trợ họ gây dựng cả một hãng hàng không quốc gia. Cái hay nhất của chiến thuật này nằm ở chỗ tiền túi của doanh nghiệp bỏ ra thì doanh nghiệp tự quản lý, lãi được mà lỗ thì tự chịu. Toàn bộ số tiền tỷ đô đó chảy thẳng vào nền kinh tế chứ không hề bị ghi vào sổ nợ công của chính phủ Campuchia. Nhờ thế, mối quan hệ ở thượng tầng giữa hai quốc gia cực kỳ nhẹ nhõm, không bên nào bị sức ép chính trị hoặc lo sợ một thứ được gọi là bẫy nợ. Nói cách khác, đây là một thế cờ đắc nhân tâm vô cùng bền vững. Khi doanh nghiệp nước mình sang làm ăn, tạo ra của cải thật, hạ tầng thật và trả lương thật cho người dân của họ, thì sự gắn kết giữa hai nước diễn ra rất tự nhiên từ dưới lên trên. Hai bên cùng có lợi, doanh nghiệp mình cũng có lợi thị trường để bung sức, kinh tế nước bạn được tiếp máu để phát triển, mà tình làng nghĩa xóm thì vẫn êm đẹp, không hề gợn chút áp lực nào. Bây giờ hãy tạm bỏ qua khoản nợ nho nhỏ với Việt Nam, chúng ta bước vào phần kịch tính nhất của câu chuyện. Lật sang trang tiếp theo của cuốn sổ nợ ở Phnom Penh. Campuchia nợ nước nào nhiều nhất? Câu trả lời đã quá rõ ràng và thực ra cũng chẳng làm ai bất ngờ, đó là Trung Quốc. Nhưng cái khiến người ta phải giật mình chính là quy mô và khoảng cách khủng khiếp giữa vị trí số 1 với phần còn lại của thế giới. Chốt sổ cuối năm 2025, Campuchia đang gánh khoản nợ lên đến 3,95 tỷ đô la Mỹ từ Trung Quốc. Nhìn vào tổng quy mô nợ công nước ngoài của toàn bộ đất nước Campuchia lúc này là 12,49 tỷ đô la. Chúng ta sẽ thấy Trung Quốc chiếm khoảng 1/3. Nếu đem so sánh vui với khoản nợ của Việt Nam thì số tiền Campuchia đang nợ Trung Quốc lớn hơn khoảng hơn 600 lần. Lý do đằng sau dòng vốn cuồn cuộn này thực ra rất dễ hiểu nếu chúng ta đặt mình vào vị thế của Campuchia. Đất nước của họ đang trong một cơn khát hạ tầng chưa từng có. Muốn nền kinh tế cất cánh, muốn thu hút đại bàng về làm tổ thì không thể dùng mãi những con đường đất đỏ bụi mù mịt hay những bến cảng chật chội. Họ cần những con đường cao tốc phẳng lì nối thẳng thủ đô ra biển, cần những sân bay quốc tế khổng lồ, cần những cây cầu hoành tráng vắt ngang sông Mekong và cần cả những khu phức hợp thể thao đủ sức để tổ chức những sự kiện tầm cỡ châu lục. Tất cả những thứ đó đều ngốn một núi tiền. Và khi Campuchia gõ cửa phương Tây để vay tiền, họ thường vấp phải những rào cản thủ tục cực kỳ mệt mỏi. Nào là phải đánh giá tác động môi trường gắt gao, nào là phải tuân thủ những tiêu chuẩn khắt khe về nhân quyền, giải tỏa đền bù, chưa kể thời gian phê duyệt có khi kéo dài vài năm trời. Trong khi đó, dòng tiền từ Trung Quốc, đặc biệt là thông qua dự án vành đai và con đường, lại mang một phong cách hoàn toàn khác, nhanh gọn, dứt khoát và chơi tất tay. Trung Quốc không quá bận tâm đến những tiêu chuẩn của phương Tây, họ mang tiền đến, đi kèm luôn với bản thiết kế, đội ngũ kỹ sư hùng hậu, vật tư máy móc và cả hàng vạn công nhân trực tiếp sang thi công.
Với một quốc gia đang nóng lòng thay ra đổi thịt từng ngày như Campuchia, dòng tiền dễ dãi này chẳng khác nào một liều doping hạng nặng, giúp họ ngay lập tức có những công trình thế kỷ, chẳng hạn như tuyến cao tốc Phnom Penh Sihanouk View hay sân vận động quốc gia mới hoành tráng. Tất cả đều mang đậm dấu ấn của dòng vốn tỷ đô từ phương Bắc. Đổi lại, Trung Quốc có một người bạn chiến lược cực kỳ quan trọng. Như vậy, chúng ta đã biết đến vị trí số 1 là của Trung Quốc và một vị trí trong top 10 là của Việt Nam. Khi ánh hào quang của dòng vốn Trung Quốc đã quá chói lọi, người ta thường ít để ý đến những ai âm thầm đứng phía sau. Nhưng nếu muốn hiểu trọn vẹn bức tranh, chúng ta không thể bỏ qua nhóm bám đuổi này. Xếp ở vị trí thứ 2 trong danh sách những chủ nợ của Campuchia là một cái tên vô cùng quen thuộc, Nhật Bản, với khoản cho vay gần 1,4 tỷ đô la Mỹ. Phong cách bơm tiền của người Nhật hoàn toàn trái ngược với Trung Quốc. Các khoản vay của Nhật Bản thường dưới dạng viện trợ phát triển chính thức, gọi là ODA, với lãi suất thấp đến mức gần như bằng không và thời gian trả nợ có thể kéo dài hàng chục năm. Tuy nhiên, tiền của Nhật không bao giờ dễ dàng. Họ đòi hỏi sự minh bạch tuyệt đối, kỹ năng thi công phải cực kỳ khắt khe và thường nhắm vào những dự án mang đến tính bền vững cốt lõi như hệ thống cấp thoát nước, cầu đường chất lượng cao hay là phát triển nước sạch. Nhờ cách làm chậm mà chắc này, Nhật Bản vẫn duy trì được một quyền lực rất mềm cực kỳ đáng nể tại Campuchia, được người dân địa phương vô cùng tôn trọng về chất lượng công trình. Ngay sau lưng Nhật Bản là một Hàn Quốc đang vươn mình mạnh mẽ với con số nợ ở Campuchia đang gánh là vào khoảng gần 800 triệu đô la Mỹ. Hàn Quốc đang chứng tỏ tham vọng không hề nhỏ trong việc tạo tầm ảnh hưởng ở Đông Nam Á. Họ liên tục tung ra các gói tín dụng hỗ trợ hạ tầng giao thông và y tế, kết hợp với làn sóng đầu tư mạnh mẽ từ những tập đoàn tư nhân như Samsung hay Hyundai. Vị trí thứ tư là nước Pháp với khoảng gần 750 triệu đô. Việc Pháp vẫn duy trì một khoản nợ tương đối lớn ở đây, chủ yếu đến từ sợi dây liên kết lịch sử sâu đậm từ thời kỳ thuộc địa, và họ vẫn đang tài trợ nhiều dự án trùng tu văn hóa, giáo dục và cấp nước sạch ở Campuchia. Xa hơn một chút phía dưới bảng xếp hạng, chúng ta thấy sự góp mặt của Thái Lan với hơn 54 triệu đô và Đức với hơn 22 triệu đô. Những con số bắt đầu nhỏ dần và mang tính chất hợp tác kỹ thuật đặc thù nhiều hơn là những toan tính chiến lược tầm cỡ. Campuchia tất nhiên không ngắt nợ ở đây. Đang gánh trên vai khối nợ gần 12,5 tỷ đô nhưng họ chưa dừng lại, tức là họ đi vay tiền xây nhà xưởng, làm đường xá để ra dòng tiền trong tương lai, chứ không phải mượn tiền để chia nhau tiêu xài hay trả lương thường xuyên. Cần phải hiểu, phần lớn khối nợ của Campuchia là cho hạ tầng. Campuchia đang ở trong một giai đoạn vàng của sự kiến thiết. Lợi thế nhân công giá rẻ của họ đang thu hút sự chú ý cực kỳ lớn từ các chuỗi cung ứng toàn cầu muốn rời khỏi Trung Quốc. Nhưng để kéo được những đại bàng công nghệ hay những nhà máy dệt may quy mô lớn về, chỉ có nhân công giá rẻ là chưa đủ. Các nhà đầu tư cần một hệ thống vận chuyển hoàn hảo, đường xá không được tắc nghẽn, cảng biển phải bốc rỡ nhanh, mạng lưới điện phải chạy phà 24/7, không được mất điện luân phiên. Nhìn lại toàn bộ đại cục, bức tranh nợ công của Campuchia không phải là một màu xám xịt của sự khủng hoảng như báo chí hay đâu đó người ta vẫn nói, nhất là trên mạng xã hội, mà nó giống như một công trường ngổn ngang nhưng đầy sinh khí. Chúng ta cần có những cái nhìn công tâm, không phải cái gì của một đất nước nào mà có những góc nhìn thiếu thiện cảm thì đều xấu cả. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ để tiếp tục dõi theo và đồng hành với những video kế tiếp của bình luận viên Hải Thanh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.